which is continuing to evolve. It's getting bigger, better, stronger and smarter. Trên đường cái hành trình phát triển của Meyhomes Capital Phu Quoc thì đây là một cái đô thị mà được phát triển và dần dần được phát triển lên tốt hơn, hiện đại hơn và tinh tế hơn. Today I have the honor of giving you a lesson about how to build a city for the future. Thì hôm nay chúng tôi muốn được trình bày cái việc chúng tôi phát triển và đầu tư định hướng thiết kế cho dự án này như thế nào. And I truly hope it's a model city for the future of Vietnam. Và tôi rất là mong là đây có thể là một đô thị hình mẫu cho Việt Nam trong tương lai. So we're all here in Phu Quoc. We're in the southern area of Phu Quoc in a very particularly special place on the island. Chúng ta đang ở phía nam của hòn đảo Ngọc và không xa lắm so với cái trung tâm của thành phố. We have two beautiful shorelines, two beaches within 3.5 kilometers of each other. We can see the sunrise and the sunset. Chúng ta nằm ở cái vị trí là không có xa hai cái bờ biển cả phía đông và lẫn là phía tây. Chúng ta có thể nhìn thấy được mặt trời mọc và cả mặt trời lặn. Of course, work has started to build this future city, as we can see. On this particular image here, we can, oops, I'll go forward, sorry, I used the laser. Here we are. We have the center of Meyhomes Capital Phu Quoc already being formed. There's a development on the eastern side and many lands being gathered together now. Thì dự án này nằm ở cái vị trí trung tâm và đã được hình thành và được hình thể hóa bởi những cái dự án xung quanh đã dần được phát triển và dần được xác lập. And as you can see, the two beaches. So this is a new piece of land which is joining onto Meyhomes Capital Phu Quoc that our wonderful client has procured. Đây là cái mảnh ghép mà còn lại để mà hoàn thiện cũng như là kết nối trong cái đại đô thị Meyhomes Capital Phu Quoc. So in the past, there was planning done by the authorities for this area. Trước đây rồi thì đã có quy hoạch của cơ quan chức năng cho cái quy hoạch. Dark Horse has worked closely with our client to try and understand what the authorities wanted, but then to make it much better. Và chúng tôi đã làm việc rất là miệt mài với chủ đầu tư để mà tìm hiểu xem là bên cơ chính quyền và cơ quan nhà nước họ mong muốn những gì. Through joining the work we've done for the first part of Meyhomes Capital and the second part in the south, so we've looked very carefully at what are the fixed components on site and then how to make the best response possible for the future. Vì vậy mà chúng tôi nghĩ và nghiên cứu theo một cái hướng khác, làm sao để cho nó có được cái tốt hơn và sẽ đưa ra được những cái định hướng cũng như là cái sản phẩm tốt hơn trong tương lai. So we have the missing piece to fill in. Và đây là cái mảnh ghép. And this red line is our current ownership, which may continue to expand as this city gets bigger and better. Và cái màu đỏ ở trên đây chính là cái đường biên của cái sở hữu hiện tại và rất có thể là sẽ được mở rộng thêm nữa. We are going to work on all this road network, so this is a great city of connectivity. All the parts connect to each other. They all work with ease of use, ease of access. It's a very open, easy city to use. Và chúng tôi kết hợp cũng như là chúng tôi lồng ghép vào những cái hiện trạng của những cái dự án đã làm rồi, thì đây là một cái đô thị của một cái sự kết nối và có rất là nhiều cái tiềm năng để mà kết nối lẫn nhau. Many connection points which will add to the vitality of this future city. Rất là những cái điểm kết nối như chúng tôi cũng đã đề cập. And of course, there's something that has to happen in the center, in the heart of the city, to make it have that sense of being a special place. Và trong những cái điểm kết nối đó có những cái điểm kết nối chính. Đây là những cái điểm kết nối chính yếu ở những cái vị trí trung tâm nhất. The unique connection is what's so special about this site, from one shore to the other. When we did Meyhomes Capital Phu Quoc, the first component, we started this journey, but this project will complete this journey of tying the two coasts together with a city. Và cái đường kết nối ngang đây là cái đường kết nối có thể gọi là độc nhất vì nó kết nối hai cái bờ biển phía đông và phía tây.
Khi mà chúng tôi bắt đầu phát triển cái dự án Meyhomes Capital Phu Quoc đầu tiên thì chúng tôi đã bắt đầu một cái tuyến đó, nhưng mà hôm nay thì chúng tôi mới bắt đầu đã hoàn thiện nó. Of course, another interesting thing is that all the traffic coming from the north, coming from the airport, coming from other areas, coming south will pass through this city. Every piece of traffic, everybody's movement will come through Meyhomes Capital Phu Quoc. Và một cái điểm đặc biệt khác nữa là tất cả những cái tuyến đường giao thông kết nối từ phía Bắc về phía Nam đều phải đi qua cái dự án đô thị của mình trong từng phần, trong từng mảnh. So we're going to have this very strong influence over the identity of Phu Quoc and the future use of how Phu Quoc evolves. So we have a strong position of influence, of connection and of control. Và vì vậy mà chúng ta có thể thấy được cái sự ảnh hưởng rất lớn của cái đô thị này với cái sự phát triển của toàn bộ cái đô thị của Phú Quốc về mặt là được quản lý cũng như là về mặt cái ảnh hưởng cái tính chất trong tương lai. This is a thread which we found in the old plans. All of the green space was put in one big area, but a future green city needs to distribute the green space throughout the entire city. So our plan and our design looks at how we use green space to add to the quality of the city. Đây là cái phần quy hoạch trước đây của bên cơ quan nhà nước, thì cái phần cây xanh nằm ở một phía của dự án, nhưng mà thực chất thì dự án nên được là phân bố cây xanh đều để mà đô thị nó có những cái tiện ích rất là tốt cho tất cả các khu vực. Thì vì vậy mà chúng ta sẽ nghiên cứu về những cái định hướng mới. And of course, we know that current green area has the existing water features, the streams, the ponds flowing through the site, which we want to keep, which we want to make better, to make it a very positive experience. Cái hiện trạng quy hoạch cũ thì có cái phần về diện tích của mặt nước nó trải dài, thì chúng ta cũng mong muốn là có thể giữ lại để mà tận dụng và cũng như là tăng cường những cái tính chất đặc biệt của nó. So, we are surrounded by 3 hills, 2 beaches and many streams. Chúng ta được nằm bao bọc bởi 3 ngọn núi, 2 cái bờ biển và có rất nhiều cái dòng chảy. And we have boundaries and bridges which we can interconnect to every other part surrounding us. Đường biên của dự án cũng như là trong nội vi của dự án cũng có những cái cầu hiện hữu đã được kết nối sẵn. And so we know there are fixed elements. Đây là những phần mà đã được thống nhất rồi. And we know that there's many missing linkages and connections. Và chỉ còn thiếu những cái kết nối giữa dự án mới với dự án cũ. And so using these existing shapes, sử dụng các hình thể cũ để mà mình bắt đầu phát triển. and using the existing green spaces that we've created so far in Meyhomes Capital, và đây là những cái mảng xanh có sẵn. we start to take away this green area. Chúng tôi bắt đầu là phân bố cái mảng xanh ra xa hơn. And we move forward to a new space. Và bắt đầu là tập trung vào những cái vị trí mới. So our gathering space is our new city centre. Cái vị trí trung tâm bây giờ nó sẽ nằm ở trung tâm hơn. Our road network crisscrosses through it. It becomes an obvious destination. Cái vị trí những cái con đường chính yếu thì bây giờ nó sẽ rất là dễ phát hiện cũng như là dễ nhận biết trong cái trung tâm của đô thị. It's centered between the 3 hills and it's centered between the 2 coasts. Và nó cũng nằm ở trung tâm của 3 ngọn núi cũng như là trung tâm của 2 bờ biển. The connection is very important. We need to make this a fantastic journey. Và cái điểm đặc biệt như lúc nãy đã có nói là 2 cái bờ biển này mình sẽ cần phải kết nối rất là nhuần nhuyễn với nhau để tạo ra cái điểm đặc trưng nhất. So, using the urban shapes we find on site, và sử dụng những cái khu vực của những cái dự án đang phát triển, and using this expanded road network to make everything connect to each other, mở rộng và kéo dài để mà kết nối với những khu vực khác của dự án. We knit together a redistributed urban form and shape. We make new spaces, new plazas, new buildings, new roads, new streets
new parks. và bắt đầu tạo ra những cái thành tố mới của một cái đô thị, những cái con đường mới, những cái công trình mới, những cái khu vực, những cái lô đất mới, cũng như là những cái khu vực cây xanh hay là cảnh quan mới. And we make a new whole, a new city, a new shape. Và đây là một cái hình thể của cái đại đô thị mới bắt đầu chớm được hình thành. So we are now working on our concept master plan to tie this new shape together. Và chúng tôi đang trong quá trình là triển khai cái và thiết kế những cái ý tưởng, hoàn chỉnh cái thiết kế ý tưởng của mình để mà kết nối các đô thị để thành một cái đại đô thị. We now have this wonderful distributed landscape network which stretches from the sea to the sea, from the north to the south, throughout the entire site along every waterway. We have this new water-based urban park across the entire site. Và bây giờ chúng ta có rất là nhiều cái mảng xanh cảnh quan kết nối từ bờ biển Đông sang bờ biển Tây, từ Nam về Bắc và nội vi trong khu vực dự án. This waterway will run through our site, bringing life and character to the site. Và những cái điểm đặc trưng hơn nữa cho dự án chính là cái dòng chảy của cái tuyến mặt nước của mình. Our mixed use, our tall development sites where we have a lot of accommodation for the future is distributed within the center of the site and to the four corners and the approach gateways into the city. Những cái khu vực đất hỗn hợp cao tầng của mình sẽ được giải quyết rất là nhiều cái nhu cầu cho cái việc ở trong tương lai thì được tập trung ở khu vực trung tâm, đồng thời là cũng được phát triển ra ở các rìa xung quanh. We have these major key urban corridors. These corridors will determine what is the most valuable land in this development. Những cái tuyến đường chính, đây là những cái tuyến đường chính yếu nhất của cái trung tâm đại đô thị mà nó sẽ tạo nên cái giá trị đặc biệt cho dự án. We have the north-south spine, east-west and cross-diagonal connector. Có tuyến đường Bắc Nam, tuyến đường Đông Tây và tuyến đường Đông Bắc Tây Nam. This road network provides access for everybody very easily. Và đồng thời là phát triển thêm những cái tuyến đường con, nó kết hợp với những cái tuyến đường chính để tạo nên một cái mạng lưới rất là dễ để kết nối và di chuyển. We have many urban public facilities. As we have in Meyhomes Capital, we already have sports centres, cultural centres, conventions, many different types of facilities. These facilities will continue to be created across the entire site, bringing great amenity to those people who live and work here. Và các trung tâm tiện ích cũng được phân bố rải khắp đều trên dự án để phục vụ các nhu cầu của toàn thể các cư dân ở đô thị mới. The north-south corridor, major buildings, very significant high buildings, major shop house areas. It's a very vibrant corridor. Everything moving north to south along this corridor. Chúng ta có thể hình dung ra cái trục đô thị Bắc Nam, những cái trục đô thị của các công trình tiện ích, của các công trình công cộng, công trình hỗn hợp cao tầng cũng như là shop house sẽ rất là sầm uất và có rất là nhiều hoạt động sôi nổi ở đây. The east-west corridor, which connects from the eastern site, where the new beach connection is being made, across to the resorts on the western side. Tương tự chúng tôi cũng thổi hồn những cái hoạt động sôi nổi đó trên cái tuyến trục Đông Tây. And in this diagonal crossing, which gives us another way of moving and density of use. Và trục Đông Bắc Tây Nam. This is our public open space, our landscape, our plazas, our open areas, which generously moves throughout the site, provides you with running tracks, walking areas, exercise points, family parks for picnics, many outdoor activities and areas to enjoy the landscape and the climate of Phu Quoc. Và đây là những cái tuyến cũng như là những cái trục phát triển những công trình công cộng như là công viên, cây xanh, các công trình tiện ích, các quảng trường để mà phục vụ và cho cư dân cũng như là kể cả những cái tuyến đường đi bộ, những tuyến đường dạo. Our Centre Urban Ring Park, a major park next to our high mixed-use buildings. Đây là trung tâm của cái phần cây xanh, công viên lớn nhất của đô thị nằm gần cái khu vực đất hỗn hợp cao tầng. Our east-west spine, which goes from Meyhomes Capital Stage 1 all the way to the eastern shore. Và tuyến phân bố cây xanh theo hướng đông tây. And the overall landscape form. Và tổng thể cảnh quan của toàn bộ dự án. So our master plan
Cho đây là master plan cuối cùng. Our green city centre. The blue is mixed use, the red is shop house, the pink is facilities. Phần xanh là phần công trình hỗn hợp cao tầng và đồng thời là màu xanh lá cây là màu và màu xanh da trời nhẹ là mặt nước và cây xanh của dự án trung tâm. So this was Meyhomes Capital Phu Quoc Stage 1. Và như chúng ta đều biết thì đây là phần mảnh ghép của Meyhomes Capital hiện tại. We then prepared the daytime master plan further to the south. Phần thứ hai là phần master plan của dự án Đại Thành để mà làm mảnh ghép thứ hai. And now we've connected the pieces with the new city. Và sau khi kết hợp lại thì đây là cái đại đô thị của chúng ta. You can see the cluster of tall buildings, our mixed use centre, the major urban ring park, and how that connects from the western shore all the way through to the eastern beach and sea. Trên đây chúng ta cũng thấy được là các công trình hỗn hợp cao tầng nằm ở trung tâm, được bao bọc quanh bởi các công viên cây xanh, các dòng nước và các hồ cảnh quan cũng như là các tuyến đi dạo, và đồng thời là kết hợp với tất cả các tuyến đường để kết hợp lên tạo nên cái trung tâm sầm uất của đô thị. The continuous north-south spine running through the heart of the site. Và cái trục đông tây, trục nam bắc cũng là cái trục rất là sôi nổi. And many other important boulevards that cross-connect throughout the entire city. Và rất là nhiều các đại lộ cắt ngang, cắt dọc cũng như là cắt xéo dự án để mà kết hợp và tạo nên sự liên kết của đô thị. This view is very interesting. We can see the major feature lake, and we can also see the new golf facility, golf practice facility on the western quadrant of the site, which is an ideal residential area as well to live. Đây là góc nhìn mà ta có thể thấy được cái hồ trung tâm, cũng như là bên trái ở phía tây là có một khu vực là sân golf, và đặc biệt là cái khu vực này cũng có thể là rất là phù hợp với những cái mô hình ở. So our city sits between the hills. It spreads out and it's become the new identity of the future of Phu Quoc. Và vì vậy mà cái đô thị của chúng ta nằm ở giữa những cái ba cái ngọn núi cũng như là hai bờ biển, tạo nên một cái sự tập trung và được phát triển cũng như là được đầu tư những cái ý tưởng để tạo nên một cái đô thị trung tâm. So I want to thank you for your attention. I'm sorry if it was a bit boring, but you all have to learn about the city that you have to sell. Thank you, Mr. Arun. Thank you. Xin được cảm ơn phần chia sẻ vô cùng rõ ràng về từng vị trí, những ý đồ thiết kế đã và đang sẽ được thực hiện tại đại đô thị Meyhomes Capital Phu Quoc. Và Vĩnh Phú hy vọng rằng trong một vài năm tới, chúng ta có thể thoải mái mua sắm để trải nghiệm những điều thú vị nhất tại đây, Meyhomes Capital Phu Quoc. Thưa quý vị, với tầm nhìn kiên định là trở thành nhà phát triển bất động sản chuyên nghiệp, tập đoàn Tân Á Đại Thành của chúng tôi luôn đặt uy tín hàng đầu và đưa vào dự án những giá trị độc bản và sự riêng biệt. Hãy cùng theo dõi của chúng tôi đến Phú Quốc và công trường của dự án, nơi mà suốt thời gian qua kể từ khi khởi động dự án chưa bao giờ ngừng nghỉ.